Chào cô bác, anh chị em và các bạn. Hôm nay Bình Khuyên chia sẻ bánh mì nướng chảo. Bánh mì không cần lò, không cần nhồi luôn, và chỉ bằng một cái chảo nè và một chút thời gian thì mình sẽ có những cái bánh mì thơm ngon cho gia đình. Còn đây là bánh nướng bằng nồi chiên không dầu. Bây giờ mình sẽ cùng nướng bánh mì cho gia đình nha. Bánh mì mè. Để tiết kiệm thời gian, mình Khuyên đã chuẩn bị nguyên liệu để mình làm phần bột. 1 muỗng cà phê men 3 gram. Nếu mùa hè thì mình lấy 3 gram, còn mùa đông mình lấy 4 gram. Anh chị em và các bạn nhìn lên bảng thành phần nguyên liệu để mình chuẩn bị. Có thể thay dầu bằng bơ được luôn, có thể thay nước bằng trứng, hoặc là có thể thay sữa bằng nước. Mình cho đường, men, nước và sữa. Sau đó mình quậy nhẹ cho tan đường. Cho dầu ăn, rồi cho bột từ từ 2 lần. Mình trộn qua xong rồi cho muối. Sau đó mình cho hết bột. Đây là bánh mì không cần nhồi, do đó anh chị em và các bạn chỉ cần trộn cho nó thành một khối, cho đến khi nào mình thấy không còn bột khô nữa, như vậy nè, thì mình lấy ni lông folie đậy lại và để đây trong vòng 10 phút. Sau khi mình để đây nãy giờ được 10 phút, lúc này anh chị em và các bạn thấy cái bột nó đã dẻo ra, thì mình sẽ nhồi sơ lại để cho nó thành một khối. Và tốt nhất thay vì nhồi thì mình sẽ đập như vậy. Anh chị em và các bạn nhìn cái cách mình Khuyên cầm cái bột nè, cho cái đầu nó nặng đó, thì lúc đó mình đập xuống nó nhẹ nhàng, xong mình sẽ xoay qua bên đây, cầm vậy, đập vậy, và đập trong vòng 2 phút. Rồi mình mới cho một chút xíu dầu ăn, áo cái bột xung quanh và vo tròn lại. Mình vo tròn bột lại như vậy. Và bây giờ thì ủ lâu hơn, từ 1 tiếng cho đến 2 tiếng, tùy theo nhiệt độ phòng của mình. Ví dụ như 30 độ C thì 1 tiếng, 26 độ C thì 1 tiếng rưỡi, 22 độ C thì 2 tiếng, cho đến khi nào mình thấy nó nở gấp 2 hoặc là 2,5 lần lên. Mình đã để bột nở lên 3 lần trong vòng 2 tiếng. Anh chị em và các bạn thấy nó nở lên nhiều nè. Đó. Bây giờ mình sẽ lấy cho cái bong bóng khí nó xẹp ra hết. Cho một xíu dầu ăn lên mặt bàn. Anh chị em và các bạn thoa để cho nó không có dính. Mình sẽ đấm cho nó xẹp bong bóng khí. Sau đó mình kéo từ ngoài, kéo gấp vô như vậy nè. Xoay vòng tròn cho cái bột nó tròn lại. Rồi sau đó mình nắm đây. Rồi tùy thích mình chia ra làm 8 cái bánh. Bên ngoài mình kéo vô. Nắm lại. Miễn sao cho cái mặt bột này nó bóng là được.
Sau khi vo tròn xong, anh chị em và các bạn nhớ cái viên bột nào mà mình vo trước á, thì chút nữa mình tạo hình trước. Sau đó mình đậy ni lông folie kín lại. Mình cho một lồng trắng trứng vào trong hành. Nửa chén hành mình cho 1/4 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê dầu ăn. Sau đó mình trộn lại. Nhân mình có thể cho xúc xích, dăm bông, thịt nguội hoặc là bacon hay là thịt bằm, thịt xay thì anh chị em và các bạn xào cho chín và nêm gia vị. Còn cái này là đã có vị rồi, thành thử mình cắt 1 cm từng cái sợi như vậy đó. Rồi mình gỡ ra. Bây giờ mình sẽ tạo hình lúc nãy cái nào trước thì mình sẽ lật úp cái mặt bóng mình để xuống. Rồi lấy tay dàn ra thành hình tròn. Anh chị em và các bạn có thể cán miễn sao là cái mặt nó đừng có bong bóng á. Mình có thể cho thêm phô mai, mozzarella này, xíu hành. Rồi sau đó mình gói lại. Anh chị em và các bạn thích gói cái hình nào cũng được hết. Đơn giản nhất đó là mình ụp lại thành hình bán nguyệt. Bột rất mềm. Mình lấy ni lông lót lên cái khay để cho nó không có bị dính. Nên cho dầu ăn 1 muỗng cà phê. Rồi dàn đều ra. Sau đó anh chị em và các bạn rắc bột mì hoặc là mè rang. Cho bánh ra đây. Nhớ miết cái đầu lại để không thôi một chút nữa nó bung ra đó. Tiếp tục anh chị em và các bạn làm nha. Cái mặt bóng thì mình để xuống dưới. Lấy tay đập cho nó bể những cái bọt bong bóng khí. Rồi cho nhân. Tiếp tục gói lại. Uno giống như cái gối. Và để xa xa để không thôi chút nó nở nó đụng. Anh chị em và các bạn sẽ thấy bột rất mềm luôn. Như vậy thì cái bánh của mình nó mới nở tốt, không bị cứng. Mình lấy dầu bôi lên trên mặt bánh. Và mình sẽ ủ cho đến khi nào nó nở lên khoảng 1,5 tùy theo nhiệt độ, cho đến khi nào anh chị em và các bạn lấy cái tay á, mình đụng vô, mình thấy nó đàn hồi chậm là được. Còn nếu lún vô luôn á là cái bánh lúc sau nó bị xẹp. Ủ trong vòng khoảng 20 cho đến 30 phút. Ấn vô mình thấy nó đàn hồi chậm. Như vậy là đi nướng nè. Hoặc là chiên ngập dầu hoặc là chiên ít dầu. Cho một xíu dầu ăn. Và mình hạ bếp xuống. Chảo của mình là chảo dày, thành thử ra mình để bếp số 5. Nếu chị em và các bạn có chảo mỏng thì mình phải để lửa nhỏ xuống, không thôi nó dễ bị cháy. Tuy nhiên nếu mà nướng bằng cái chảo mỏng quá nó không có giữ nhiệt, bánh khó chín. Vì là cái bánh này nó dính dữ lắm á, do cái bột nó ướt. Anh chị em và các bạn cho bột vô tay nè. Mình áo bột. Xong rồi mình cầm nó mới không có dính. Cái nào tạo hình trước thì bây giờ nướng trước. Và nhớ để xa xa, chứ không thôi nó nở đụng nhau. Bây giờ mình sẽ hạ bếp xuống số 3 hoặc là số 4. Đậy nắp lại. Mình sẽ nướng mỗi một mặt như vậy là 5 phút. Sau đó mình trở lại. Khi nào mình thấy nó vàng rồi đó, đặt lại nè, 1, 2, 3. Rồi tiếp tục đậy lại và cũng giống như lúc nãy, bếp số 3 mình để 5 cho đến 6 phút.
lòng đỏ trứng lúc nãy mình sẽ pha với một chút sữa, tức là sữa tươi không đường nè, rồi mình mới đánh lên, quét lên trên mặt, và mình sẽ nướng 160 độ C, tức là 320 độ F, trong vòng 6 phút cho đến 7 phút, tùy theo công suất lò. Mở ra canh nha, không thôi nó cháy. Cái này nó chật quá, thành thử chút nữa nó sẽ đụng vô nhau đó. Và sau đủ 10 phút anh chị em và các bạn lật lại một lần nữa thì cái bánh của mình nó đã chín. Đó, chín ngon luôn. Và nhẹ nhàng, không cần dời bột, không cần là nướng luôn. Cô bác anh chị em và các bạn làm giống mình khuyên nha. Đây là bánh nướng bằng chảo, còn đây là bánh nướng bằng nồi chiên không dầu. Và với nồi chiên không dầu hay là cái chảo, mình cũng có được những cái bánh thiệt ngon cho gia đình luôn. Mình khuyên chúc cô bác anh chị em và các bạn cùng làm bánh ngon, luôn được nhiều sức khỏe, bình an, hạnh phúc. Và nhớ kể cho mình khuyên nghe sau khi làm bánh này xong. Bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video kỳ tới. Bây giờ cắt một cái bánh ra. Bánh ăn nóng mới ngon, nhưng mà mình cũng có thể ăn nguội. Wow, ngon chưa? Phô mai nó chảy ra nè, hành thì xanh, bánh mì thì mềm xốp. Nếu mà ăn không hết anh chị em và các bạn để cho nó nguội chút xíu đó, sau đó mình cho vào trong hộp kính đậy lại, để bên ngoài thì nhanh hơn, còn để tủ lạnh thì lâu hơn. Vậy khi nào ăn thì mình lấy ra hâm lại bằng cách nướng hoặc là trong nồi chiên không dầu, lò vi sóng. Đó, cái bánh mì đó xốp mềm, ngon ghê chưa? Quá chừng ngon luôn. Mình cắt luôn cái này luôn. Wow, ngon chưa? Bánh mì mè